Có một điều thú vị mà rất ít người để ý, hầu như chiếc loa nào quanh chúng ta cũng có nam châm ở bên trong. Loa điện thoại có nam châm, loa tivi có nam châm, tai nghe cũng có nam châm. Những chiếc loa kéo, loa karaoke hay loa sân khấu lớn thì phía sau thường có gắn một khối nam châm rất to và nặng. Nhìn vào đó nhiều người sẽ thắc mắc rằng nam châm thì liên quan gì đến âm thanh? Nó có nhiệm vụ hút tiếng nhạc hay không? Hay được dùng để làm tiếng bass mạnh hơn? Thật ra thì nam châm không hút âm thanh và cũng không tạo ra được âm nhạc. Vai trò của nó là tạo ra lực để làm màng loa rung. Chính sự rung động ấy mới làm không khí chuyển động và tạo ra âm thanh mà chúng ta nghe được. Muốn hiểu vì sao trong loa nhất định phải có nam châm, trước hết chúng ta cần hiểu âm thanh thực chất là gì. Âm thanh thực ra chính là không khí đang rung. Khi một người nói chuyện, chúng ta nghe được giọng nói. Khi ai đó đánh trống, chúng ta nghe thấy tiếng trống. Khi bật một bài hát, chúng ta nhận ra tiếng ca sĩ, tiếng đàn. Tuy nhiên, âm thanh không phải là một thứ vật chất đặc biệt tự bay từ người nói hoặc từ chiếc loa vào tai. Âm thanh thực chất là sự rung động lan truyền qua không khí. Ví dụ khi đánh vào một chiếc trống, mặt trống sẽ rung phía trước và cái quá trình này nó đã tạo ra âm thanh. Khi những dao động ấy đến tai, màng nhĩ của chúng ta cũng rung theo. Sau đó hệ thần kinh gửi tín hiệu lên não, não bộ mới phân tích và cho chúng ta biết đó là tiếng trống, tiếng người nói hay là tiếng nhạc. Giọng nói của con người cũng hoạt động theo cách tương tự. Khi chúng ta nói, dây thanh trong cổ rung lên, nó làm không khí trong miệng và xung quanh rung theo. Những dao động ấy lan đến tai người nghe và được nhận biết thành lời nói. Như vậy muốn tạo ra âm thanh thì nhất định phải có một vật nào đó rung. Trong chiếc trống, đó là mặt trống. Trong cổ họng người, đó là dây thanh. Còn trong loa, bộ phận rung để tạo ra âm thanh chính là màng loa. Nếu tháo lớp bảo vệ phía trước một chiếc loa, chúng ta thường thấy có một bộ phận hình tròn hoặc hình nón, đó chính là màng loa. Màng loa có thể được làm từ giấy, nhựa, vải, kim loại mỏng, sợi carbon hoặc nhiều loại vật liệu đặc biệt khác. Khi loa hoạt động, màng loa không đứng yên, nó liên tục tiến ra phía trước rồi lùi về phía sau. Mỗi lần tiến ra nó đẩy không khí ra phía trước, mỗi lần lùi vào nó làm không khí ấy giãn ra. Quá trình này diễn ra rất nhanh, tạo thành các dao động truyền đến tai người nghe. Nếu màng loa rung chậm, nó tạo ra âm thanh trầm. Nếu rung nhanh, nó tạo ra âm thanh cao. Nếu màng loa rung mạnh, âm thanh phát ra lớn, rung nhẹ, âm thanh sẽ nhỏ hơn. Vấn đề là màng loa không thể tự rung, nó không có cơ bắp, cũng không có một động cơ riêng theo kiểu máy móc bình thường. Vì vậy loa cần một cơ cấu có khả năng kéo màng loa ra rồi đẩy vào với tốc độ cực nhanh. Cơ cấu ấy được tạo thành từ nam châm và cuộn dây. Đó chính là lý do bên trong loa lại phải có nam châm. Bên trong một chiếc loa thông thường, phía sau có một cuộn dây nhỏ. Cuộn dây này thường được quấn bằng dây đồng rất mảnh và có tên gọi là cuộn dây âm thanh. Cuộn dây này được gắn với màng loa, vì vậy nếu cuộn dây chuyển động thì màng loa cũng chuyển động theo. Xung quanh cuộn dây là một nam châm vĩnh cửu. Nam châm này tạo ra một vùng từ trường mạnh và ổn định. Cuộn dây được đặt đúng vào khe có từ trường mạnh nhất. Đây là khu vực quan trọng nhất trong toàn bộ chiếc loa. Khi tín hiệu âm thanh dưới dạng dòng điện chạy qua cuộn dây cũng tạo ra từ trường riêng. Từ trường của cuộn dây tương tác với từ trường của nam châm vĩnh cửu. Có lúc chúng hút nhau, có lúc chúng đẩy nhau. Kết quả là cuộn dây bị kéo về một phía rồi lại bị đẩy sang phía ngược lại. Vì cuộn dây gắn với màng loa nên màng loa sẽ bị kéo đẩy. Màng loa rung làm không khí rung và thế là âm thanh được tạo ra. Toàn bộ quá trình diễn ra theo một chuỗi rất rõ ràng. Tín hiệu đi vào loa, dòng điện chạy qua cuộn dây tương tác với nam châm, màng loa bắt đầu rung, không khí bị rung theo và cuối cùng tai chúng ta nghe được âm thanh. Thế thì có một câu hỏi được đặt ra, đó là tín hiệu âm thanh điều khiển màng loa như thế nào? Khi mở một bài hát trên điện thoại, máy tính hoặc đầu phát nhạc, bài hát được gửi đến loa dưới dạng tín hiệu điện. Dòng điện này không chạy đều như dòng điện dùng để thắp sáng bóng đèn. Nó liên tục thay đổi về độ mạnh, tốc độ và chiều chạy. Những thay đổi ấy mang theo toàn bộ thông tin của bản nhạc. Khi nhạc sĩ hát to, tín hiệu điện có biên độ lớn hơn, cuộn dây bị kéo và đẩy mạnh hơn, khiến màng loa rung mạnh hơn, không khí dao động mạnh hơn và tai chúng ta nghe thấy âm thanh lớn hơn. Khi ca sĩ hát nhỏ, tín hiệu điện yếu đi, cuộn dây chuyển động nhẹ hơn, màng loa rung ít hơn và âm thanh nhỏ lại. Nếu bài hát có tiếng cao, dòng điện đổi chiều rất nhanh khiến màng loa rung nhanh. Nếu là tiếng bass, dòng điện đổi chiều chậm hơn nhưng màng loa thường phải di chuyển xa hơn để đẩy được nhiều không khí. Có thể hiểu, tín hiệu âm thanh giống như một bản hướng dẫn cực kỳ chi tiết. Nó nói cho màng loa biết phải rung nhanh hay chậm, mạnh hay nhẹ, tiến ra bao xa và lùi lại bao nhiêu. Nam châm và cuộn dây là bộ biến bản hướng dẫn bằng điện ấy trở thành chuyển động thật. Vì sao không dùng động cơ nhỏ để thay cho nam châm? Nhiều người đặt câu hỏi, nếu mục đích chỉ là làm màng loa chuyển động, tại sao không lắp một động cơ nhỏ phía sau? Vấn đề là động cơ thông thường thì thường tạo ra chuyển động quay, quạt điện quay, máy bơm quay và động cơ xe điện cũng quay. Trong khi đó màng loa không cần quay, nó cần tiến rồi lùi.
Quan trọng hơn, nó phải đổi hướng cực kỳ nhanh và chính xác. Một bài hát có thể thay đổi hàng nghìn lần chỉ trong một giây. Tiếng trống vừa vang lên đã phải dừng ngay, giọng ca sĩ liên tục lên xuống. Tiếng đàn có thể thay đổi rất nhanh và phức tạp. Nếu sử dụng động cơ cơ khí bình thường, các bánh răng, trục quay và bộ chuyển động sẽ có quán tính. Chúng khó đổi hướng liên tục với tốc độ cao, chỉ cần chậm một chút, âm thanh đã bị méo, kéo dài hoặc không còn giống với bản gốc. Trong khi đó, hệ thống nam châm và cuộn dây phản ứng gần như ngay lập tức. Dòng điện đổi chiều thì lực cũng đổi chiều, không cần bánh răng, không cần trục quay và không cần bộ chuyển động phức tạp. Đây chính là lý do cơ cấu điện từ rất phù hợp với loa. Màng loa có thể rung nhanh đến mức nào? Tai người trẻ và khỏe thường nghe được âm thanh trong khoảng từ 20Hz đến khoảng 20.000 Hz. Hz là đơn vị chỉ số lần dao động trong một giây. Âm thanh 20Hz có nghĩa là màng loa rung khoảng 20 lần mỗi giây. Âm thanh 1000 Hz nghĩa là nó rung 1000 lần mỗi giây. Còn âm thanh 10.000 Hz đòi hỏi màng loa rung đến 10.000 lần chỉ trong một giây. Tốc độ này là rất lớn, gần như không thể tạo ra bằng một cơ cấu máy móc thông thường có bánh răng và trục quay. Nhưng với cuộn dây đặt trong từ trường, mỗi khi dòng điện thay đổi, lực cũng thay đổi ngay. Vì vậy màng loa có thể phản ứng rất nhanh. Đó là lý do mà loa với cơ cấu nam châm vẫn tồn tại cho đến bây giờ. Vì sao loa bass thường có nam châm rất to? Khi nhìn phía sau một chiếc loa bass lớn, chúng ta thường thấy một khối nam châm khá nặng. Có chiếc chỉ nặng vài lạng nhưng cũng có cái nặng đến vài cân. Những chiếc loa sân khấu công suất lớn thì còn có hệ thống nam châm rất đồ sộ. Lý do là loa bass phải đẩy một lượng không khí lớn, âm trầm có tần số thấp nên màng loa không cần rung quá nhanh. Tuy nhiên nó phải tiến ra và lùi vào một quãng đường lớn hơn. Màng loa bass cũng thường có kích thước lớn, vì diện tích càng lớn thì mỗi lần chuyển động càng đẩy được nhiều không khí. Một màng loa to lớn và nặng cần lực mạnh để điều khiển. Nam châm mạnh giúp cuộn dây tạo ra lực lớn hơn. Khi tín hiệu yêu cầu màng loa tiến ra, nó phải tiến ra nhanh. Khi tín hiệu dừng, màng loa cũng phải dừng đúng lúc. Nếu hệ thống nam châm quá yếu, màng loa có thể tiếp tục rung lên sau khi tín hiệu đã kết thúc. Khi đó, tiếng bass sẽ bị ù, kéo đuôi và thiếu gọn gàng. Tiếng trống nghe cũng sẽ không còn chắc nữa. Nam châm càng to thì loa càng hay, có đúng không? Thì không hoàn toàn. Nam châm lớn có thể tạo ra từ trường mạnh, nhưng chất lượng của một chiếc loa không chỉ phụ thuộc vào kích thước nam châm. Âm thanh hay dở còn phụ thuộc vào vật liệu màng loa, trọng lượng cuộn dây, độ cứng của gân loa, thiết kế thùng loa, mạch phân tần và chất lượng bộ khuếch đại. Một chiếc loa có nam châm rất to nhưng màng loa quá nặng, cuộn dây làm không chính xác hoặc thùng loa thiết kế kém vẫn có thể phát ra âm thanh không hay. Ngược lại, một chiếc loa nhỏ dùng nam châm loại tốt có thể tạo ra từ trường rất mạnh dù nam châm không lớn. Vì vậy, kích thước bên ngoài không phải lúc nào cũng phản ánh sức mạnh thật của nam châm. Đánh giá loa chỉ bằng cục nam châm phía sau cũng giống như đánh giá một chiếc xe chỉ bằng kích thước động cơ. Động cơ lớn chưa chắc chiếc xe đã chạy hay, còn phải xem hộp số, khung gầm, trọng lượng và cách toàn bộ hệ thống được thiết kế. Và cuối cùng, vì sao loa bị rè? Loa rè có thể xuất phát từ nhiều nguyên nhân, màng loa bị rách, gân loa bị mục hoặc cuộn dây bị lệch. Nam châm và khung loa có thể bị xô lệch sau một cú va chạm mạnh. Trong một chiếc loa bình thường, cuộn dây phải nằm chính xác ở giữa khe từ, khoảng cách hai bên rất nhỏ. Nếu loa bị rơi hoặc méo khung, cuộn dây có thể cọ vào thành khe mỗi khi chuyển động. Khi đó, ngoài âm thanh bình thường còn xuất hiện tiếng sột soạt, tiếng rè hoặc tiếng cọ sát. Đó là lý do có những chiếc loa nhìn bên ngoài vẫn còn nguyên nhưng âm thanh đã bị hỏng. Hệ thống nam châm và cuộn dây bên trong đòi hỏi độ chính xác rất cao. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt